Tôi tên là Johnny Phạm, một người Mỹ gốc Việt. Nghe thì chẳng có gì đặc biệt, nhưng suốt tuổi thơ, tôi luôn mang trong lòng một nỗi day dứt. Nếu có thể, tôi ước gì mình được nói một cách đầy tự hào rằng tôi là một người Việt, sinh ra và lớn lên ở Mỹ. Nghe thì có vẻ giống nhau, nhưng với tôi, hai câu nói đó khác nhau rất nhiều. Khi nói tôi là người Việt, tôi cảm thấy có cội nguồn, có lịch sử, có mạch máu nối liền với quê hương. Còn khi nói Mỹ gốc Việt, tôi lại thấy mình như bị tách làm hai, chẳng thuộc trọn vẹn về nơi nào cả. Tôi lớn lên ở California giữa những năm 2000. Lúc đó nước Mỹ đã hiện đại lắm rồi, Internet, trò chơi điện tử, những bộ phim Hollywood đầy ắp ngoài rạp. Tôi cũng có tuổi thơ như bao đứa trẻ khác, thích bóng rổ, ăn fast food, nghe nhạc hip hop. Nhưng có một thứ khiến tôi luôn cảm thấy khác biệt, đó là cái tên, cái họ và màu da của tôi. Ở trường học, đôi khi bạn bè Mỹ bản xứ gọi tôi là thằng châu Á hoặc châm chọc. Ê mày có quê hương không? Gia đình mày bỏ chạy, mày là dân mất gốc. Lúc nhỏ, tôi không hiểu hết những câu nói đó. Nhưng càng lớn, tôi càng nhận ra, trong mắt họ, tôi không hẳn là người Mỹ, mà cũng chẳng được xem là người Việt, bởi quê hương của cha ông tôi, Việt Nam, đã bỏ lại sau lưng khi gia đình chạy sang đây. Ở nhà, mọi chuyện cũng chẳng dễ dàng gì. Ông nội tôi từng là sĩ quan trong quân đội Việt Nam Cộng Hòa. Sau năm 1975, ông phải mang theo bố tôi, khi đó mới 10 tuổi, cùng một số họ hàng sang Mỹ. Cái bóng thất bại đó đã theo ông đến tận cuối đời. Ông nội là người nóng tính và nghiện rượu. Tôi nhớ có lần, khi tôi còn học tiểu học, tò mò hỏi: "Ông ơi, Việt Nam là như thế nào? Bà nội đâu rồi?" Ngay lập tức, gương mặt ông đỏ lên, bàn tay run run siết chặt ly rượu. Rồi ông quát lớn, tát tôi một cái đau điếng. Không chỉ một lần. Cứ mỗi khi tôi lỡ nhắc đến Việt Nam hay bà nội, người phụ nữ mà tôi chưa từng gặp mặt, ông đều nổi giận và đánh tôi. Trong những lúc ấy, bố tôi chỉ đứng lặng. Ông không bảo vệ tôi, cũng không phản đối ông nội. Chỉ cúi đầu, im lặng, đôi mắt trống rỗng như mang theo một vết thương chẳng bao giờ lành. Chính vì thế, hai chữ quê hương trong tuổi thơ, tôi không gắn với niềm tự hào, mà gắn với nỗi sợ hãi. Tôi sợ ánh mắt giận dữ của ông nội, sợ sự im lặng bất lực của bố, sợ cả những lời châm chọc của bạn bè. Nhiều đêm, tôi nằm nghĩ quê hương thực sự của mình ở đâu. Ở Mỹ, tôi luôn bị nhắc nhở rằng tôi khác biệt. Ở Việt Nam, nơi tôi chưa từng đặt chân đến, tôi lại bị xem như kẻ bỏ chạy, không còn được công nhận. Cái cảm giác mất gốc ấy, nó đeo bám tôi suốt tuổi thơ, như một khoảng trống trong tim mà không gì có thể lấp đầy. Và chính khoảng trống ấy, theo năm tháng, đã biến thành một câu hỏi lớn trong đời: rốt cuộc, tôi là ai? Tôi có thực sự thuộc về nơi nào không? Khi tôi 15 tuổi, ông nội qua đời. Đám tang của ông khép lại một giai đoạn đầy bóng tối trong tuổi thơ của tôi. Tôi tưởng rằng, từ đó mình sẽ tìm được câu trả lời cho những thắc mắc suốt bao năm qua. Nhưng thật ra, sự im lặng trong gia đình vẫn bao trùm. Không ai dám nhắc tới quá khứ, không ai dám nói về Việt Nam, càng không ai nhắc tới bà nội. Phải nhiều năm sau, khi tôi đã gần 20, trong một lần hai cha con cùng ngồi câu cá ở một hồ nhỏ ngoài ngoại ô, tôi mới đủ dũng khí để hỏi thẳng: "Bố, tại sao ngày xưa, mỗi lần con nhắc đến Việt Nam hay bà nội, ông lại nổi giận? Và tại sao khi đó bố chỉ im lặng, không nói gì?" Câu hỏi ấy khiến bố khựng lại. Chiếc cần câu trên tay ông run run, đôi mắt nhìn xa xăm như muốn trốn vào mặt nước lăn tăn gợn sóng. Tôi im lặng chờ, trái tim đập mạnh trong lồng ngực, như thể biết rằng mình sắp nghe một sự thật có thể thay đổi tất cả. Rồi bất ngờ, bố đặt cần câu xuống, quay sang ôm chầm lấy tôi. Cái ôm ấy chặt đến mức tôi cảm nhận được cả sự run rẩy từ đôi vai gầy. Và lần đầu tiên trong đời, tôi thấy nước mắt của bố. Ông nghẹn ngào, từng lời đứt quãng như bị kìm nén quá lâu. "Con à, ông nội không phải là người tốt. Ông chưa bao giờ là một người cha, cũng chẳng phải một người chồng đúng nghĩa. Ông từng có quyền lực, từng tàn bạo với chính những người Việt khác trong chiến tranh. Khi thua trận, ông bỏ chạy, ôm theo vết nhục nhã ấy sang Mỹ, chối bỏ quê hương, chối bỏ cả trách nhiệm với gia đình còn ở lại." Tôi sững sờ. Trong ký ức của tôi, ông nội luôn hiện lên với gương mặt nghiêm khắc, bàn tay nặng nề và những trận đòn roi. Nhưng giờ đây, qua lời bố, hình ảnh ấy biến thành một kẻ độc ác, mang trong lòng thù hận, chưa bao giờ biết yêu thương ai ngoài bản thân. Bố ngừng lại một lúc, rồi tiếp tục, giọng trầm hẳn xuống:
Mấy năm sau bố mới được nghe từ cô giúp việc. Mẹ của bố, bà nội con, là một người con gái ở Bến Tre, đẹp, trẻ và dũng cảm, xuất thân trong một gia đình đi theo cách mạng. Trong một lần đi truy quét, ông bắt được bà. Ông không giết mà giam lỏng, ép bà làm vợ bé. Khi bà sinh ra bố, ông coi đó là chiến lợi phẩm của riêng mình. Nhưng bà chưa bao giờ khuất phục. Một ngày, bà bồng bố khi mới vài tháng tuổi chạy trốn. Ông đuổi theo, bắt lại được bố, còn bà thì biến mất như một cánh chim vụt khỏi lồng. Bố đưa tay gạt nước mắt, nhưng giọng ông vẫn run lên vì kìm nén. Ông nội căm hận bà. Trong mắt ông, bà là kẻ phản bội, là người đã làm ông mất đi thứ ông coi là sở hữu. Còn với bố, mẹ mãi là một khoảng trống. Mỗi lần bố nhắc đến, ông đều nổi giận và đánh đập. Còn bố quá nhỏ để phản kháng. Bố chỉ biết im lặng. Nghe đến đó, tôi thấy tim mình quặn thắt. Cả tuổi thơ, tôi cứ nghĩ ông nội ghét Việt Nam. Nhưng giờ tôi mới hiểu, ông ta không hề ghét đất nước, mà là căm hận tất cả những gì đã khiến ông thua cuộc. Ông ta hận những người cộng sản, hận chiến tranh đã biến ông thành kẻ bại trận, và hận cả bà nội, người phụ nữ dám chống lại ông, dám tìm đường thoát cho chính mình. Sự thật ấy khiến tôi bàng hoàng. Thì ra, những cú đánh, những tiếng quát mắng không phải nhắm vào tôi, mà là vào cái bóng của quá khứ ông chưa bao giờ thoát khỏi. Tôi chỉ là đứa cháu vô tình khơi gợi lại vết thương của một kẻ mang đầy thù hận. Bố nhìn tôi, đôi mắt ngấn lệ, khẽ nói: Johnny, con phải hiểu, hai chữ quê hương với ông không còn là đất mẹ. Nó biến thành một vết thương, một mặc cảm, một sự hổ thẹn của kẻ chạy trốn. Và vì thế, con mới lớn lên trong nỗi im lặng. Tôi ngồi lặng bên hồ nước, nghe tiếng gió thổi qua hàng cây, lòng nặng trĩu. Đột nhiên, tất cả những mảnh ghép rời rạc trong ký ức bấy lâu mới liền lại thành một bức tranh. Bức tranh u ám của một gia đình bị chiến tranh xé toạc, của một người ông độc ác chạy trốn khỏi chính quê hương mình, và của một người cha mang vết thương thầm lặng, không dám nói ra. Sau buổi đi câu cá hôm ấy, tôi cảm thấy như mình vừa bước ra khỏi một bức màn che phủ bao năm. Nhưng khi trở về đời sống thường ngày, tôi lại nhận ra một thực tế khác, không chỉ riêng gia đình tôi, mà cả cộng đồng người Việt lớn tuổi quanh tôi cũng mang trong lòng cùng một nỗi ám ảnh. Trong các buổi tụ họp ở nhà thờ, trong những dịp giỗ chạp hay các buổi ăn uống cộng đồng, hễ ai đó nhắc tới hai chữ Việt Nam, bầu không khí lập tức đổi khác. Những người lớn tuổi, đa phần từng rời bỏ quê hương sau năm 1975, thường đồng loạt lắc đầu. Giọng họ lúc nào cũng pha lẫn cay đắng và giận dữ. Ở đó thì có gì ngoài nghèo đói và bất công? Đừng bao giờ tin vào những hình ảnh tươi đẹp, tất cả chỉ là dối trá. Tôi ngồi nghe, đôi khi chỉ im lặng. Tôi thấy rõ ánh mắt họ rực lửa, nhưng đó không phải ánh sáng của hy vọng, mà là ánh lửa của hận thù chưa bao giờ nguội. Trong họ, Việt Nam không còn là quê hương, mà là một vết thương. Họ ôm lấy nỗi đau ấy như thể đó là cách duy nhất để tồn tại. Thế nhưng, thế hệ của tôi thì khác. Tôi sinh năm 1995, lớn lên cùng với Internet. Khi còn bé, tôi nghe người lớn kể về Việt Nam bằng giọng cay nghiệt. Nhưng rồi chỉ cần vài cú nhấp chuột, tôi lại nhìn thấy một hình ảnh khác. Trên màn hình máy tính cũ ở phòng khách, tôi thấy những đoạn video về những con phố nhộn nhịp ở Sài Gòn, ánh đèn rực rỡ trên phố đi bộ, những quán cà phê đông nghịt khách trẻ cười nói. Tôi đọc tin tức về những lễ hội, những sự kiện thể thao, những gương mặt nghệ sĩ mới nổi. Đó không phải là hình ảnh của một đất nước u ám như lời họ nói, mà là một nơi tràn đầy sức sống, đầy màu sắc và khát vọng. Tôi còn nhớ rõ lần đầu tiên xem một đoạn clip về chợ nổi Cái Răng ở miền Tây. Những chiếc ghe chở đầy trái cây, những nụ cười tươi rói của người dân, những tiếng gọi ý ới vang vọng trên sông nước. Tôi ngồi lặng đi, cảm giác như mình vừa chạm vào một phần ký ức chưa từng thuộc về mình, nhưng lại thân quen lạ thường. Trong khi người già cố gắng dựng lên một bức tường ngăn cách, chúng tôi, những đứa trẻ sinh ra ở Mỹ, lại vô tình tìm thấy một cánh cửa. Qua mạng xã hội, tôi làm quen với những người bạn bằng tuổi ở Việt Nam. Chúng tôi nhắn tin, chia sẻ bài nhạc, kể cho nhau nghe về cuộc sống hàng ngày. Tôi ngạc nhiên khi thấy chúng tôi giống nhau đến thế, cũng thích bóng rổ, cũng mê game, cũng mơ ước một tương lai tốt đẹp. Tôi bắt đầu nhận ra một điều, sự khác biệt giữa các thế hệ không chỉ nằm ở khoảng cách thời gian, mà còn ở cách họ nhìn thế giới. Người già thì nhìn Việt Nam qua lăng kính của ký ức đau buồn, còn tôi và bạn bè lại nhìn qua những hình ảnh đang diễn ra từng ngày. Một bên giữ chặt quá khứ, một bên khao khát tương lai. Dần dần,
tôi không còn cảm thấy xấu hổ khi ai đó hỏi về gốc gác của mình. Thay vào đó, tôi thấy tò mò và muốn tìm hiểu nhiều hơn. Tôi bắt đầu đọc sách về văn hóa Việt, học cách nấu những món ăn truyền thống và thậm chí tập viết tiếng Việt tốt hơn để trò chuyện với những người bạn mới ở quê nhà. Nhưng mỗi lần tôi chia sẻ sự háo hức ấy với những người lớn tuổi, họ chỉ cười nhạt hoặc lắc đầu. Con nít, tụi bay còn ngây thơ lắm, chẳng biết gì đâu. Câu trả lời ấy làm tôi chạnh lòng, nhưng không khiến tôi lùi bước, bởi tôi biết tôi không còn đơn độc. Thế hệ trẻ như tôi, sinh ra và lớn lên ở Mỹ, nhưng vẫn khao khát tìm về cội nguồn. Chúng tôi không muốn bị ám ảnh bởi thù hận, mà muốn xây dựng một cây cầu nối hai bờ giữa quá khứ và hiện tại, giữa nơi chúng tôi sống và nơi chúng tôi thuộc về. Ngày ấy, tôi chưa biết hành trình sẽ đưa mình đi xa đến đâu. Tôi chỉ biết một điều, tôi muốn tìm sự thật. Và sự thật ấy, tôi tin rằng, chỉ có thể tìm thấy ở chính mảnh đất Việt Nam. Thời gian trôi qua, tôi dần trưởng thành. Công việc, bạn bè, những mối bận rộn thường ngày ở nước Mỹ đôi khi khiến tôi tưởng như mình đã có thể sống ổn với khoảng trống trong lòng. Nhưng rồi, tất cả thay đổi khi bố tôi ngã bệnh. Căn bệnh đến âm thầm, và chỉ vài tháng sau, ông đã phải nằm liệt giường. Căn phòng khi ấy luôn phảng phất mùi thuốc. Tôi vẫn nhớ rõ, mỗi lần bước vào, tôi thấy bóng dáng gầy gò của bố nằm bất động trên chiếc giường nhỏ. Đôi mắt ông mờ dần đi theo từng ngày, nhưng dường như lại sáng hơn khi nhìn thấy tôi. Tôi biết ông đang chống chọi với những gì cuối cùng còn sót lại của cuộc đời. Có một buổi chiều, khi nắng tắt ngoài khung cửa sổ, bố khẽ đưa tay ra, nắm lấy tay tôi. Bàn tay ấy đã lạnh đi nhiều, yếu ớt nhưng run rẩy như muốn truyền cho tôi một điều gì đó. Tôi ngồi xuống, im lặng, rồi bất chợt tôi thấy nước mắt ông trào ra. Giọng ông khàn đặc, nhưng từng chữ lại rơi vào tim tôi như vết dao cứa. Con à, bố không còn nhớ rõ gương mặt của mẹ mình nữa. Nhưng trong giấc mơ, lúc nào bố cũng thấy một bóng hình. Chỉ ước một lần thôi, được gọi tiếng mẹ. Và nếu có thể, bố muốn được yên nghỉ trên mảnh đất Bến Tre, nơi bà từng sinh ra. Bố không muốn mang theo cái danh kẻ mất gốc suốt đời. Tôi lặng người. Chưa bao giờ tôi thấy bố nói nhiều về mẹ ông, bà nội tôi, như vậy. Bao năm qua, nỗi im lặng là tường thành ngăn cách. Vậy mà giờ đây, trong giây phút cuối, những lời ấy lại vỡ òa, chan chứa khát khao mà cả cuộc đời ông chưa từng thốt ra. Tôi nắm chặt tay bố, không biết nói gì ngoài một lời hứa thầm, thì bố, con sẽ làm điều đó cho bố. Một tháng sau, bố trút hơi thở cuối cùng. Đám tang diễn ra giản dị. Trong tay tôi là hũ tro cốt của bố, nhẹ bẫng nhưng nặng nề hơn bất cứ thứ gì tôi từng cầm. 2 năm tiếp theo, tôi sống trong sự giằng xé. Một phần tôi muốn tiếp tục ở lại Mỹ, ổn định công việc và cuộc sống như bao người khác. Nhưng sâu trong lòng, tiếng gọi của lời trăng trối không ngừng vang vọng. Mỗi khi nhìn di ảnh của bố, tôi lại nhớ tới đôi mắt rưng rưng hôm ông nắm tay tôi. Câu nói không muốn mang danh kẻ mất gốc như ngọn lửa đốt cháy trong lòng tôi từng ngày. Khi bước sang tuổi 30, tôi biết mình không thể trì hoãn thêm nữa. Tôi bắt đầu sắp xếp công việc, xin nghỉ một thời gian dài. Tôi mua vé máy bay, chuẩn bị giấy tờ và quan trọng nhất, chuẩn bị tâm lý cho hành trình trở về. Hành lý của tôi không nhiều, một vài bộ quần áo, một ít giấy tờ, vài kỷ vật nhỏ. Nhưng trong vali còn có thứ quan trọng nhất, hũ tro cốt của bố. Tôi đặt nó vào một góc thật cẩn thận, quấn quanh bằng lớp vải mềm. Mỗi khi nhìn vào, tôi lại thấy như bố đang đồng hành cùng tôi trên chặng đường này. Tôi biết hành trình ấy không chỉ là đưa bố về quê mẹ, mà còn là tìm lại một nửa mất mát của chính mình. Tôi không chắc mình có thể tìm thấy bà nội, không chắc sẽ có ai còn nhớ tới bà sau ngần ấy năm. Nhưng tôi chắc chắn một điều, chuyến đi này sẽ cho tôi câu trả lời. Đêm trước ngày lên đường, tôi ngồi một mình trong căn phòng nhỏ, nhìn ra ánh đèn Mỹ lung linh qua ô cửa. Cả tuổi thơ và tuổi trẻ tôi đã sống ở nơi này, nhưng chưa bao giờ cảm thấy thuộc về nó trọn vẹn. Giờ đây, khi đặt vé trở về Việt Nam, tôi chợt nhận ra, lần đầu tiên trong đời, tôi đang thật sự đi tìm quê hương. Tôi khép mắt lại, tưởng tượng đến dòng sông Bến Tre, đến những hàng dừa soi bóng, đến khuôn mặt của bà nội, người phụ nữ mà tôi chưa từng gặp. Và tôi thì thầm với chính mình, con sẽ đưa bố về nhà. Trước khi bố trút hơi thở cuối cùng, ông đã thì thầm với tôi một điều nữa. Ông bảo, trong tủ có một cuốn sổ tay cũ của ông nội con để lại. Bên trong có tấm ảnh thời trẻ của mẹ bố,
và địa chỉ ở Bến Tre. Hãy giữ nó, có thể nó sẽ dẫn con đến nơi bà từng sống. Tôi run run mở ngăn tủ, lôi ra một cuốn sổ da đã sờn mép, những trang giấy vàng úa, mực đã phai đi theo năm tháng. Giữa những dòng chữ cứng cỏi, lộn xộn, tôi tìm thấy một tấm ảnh nhỏ. Trong ảnh là một người phụ nữ trẻ, mái tóc dài buông hờ, đôi mắt sáng và nụ cười dịu dàng. Lần đầu tiên trong đời, tôi được nhìn thấy gương mặt bà nội dù chỉ qua một bức hình. Ngay bên dưới, dòng chữ viết tay ghi rõ họ tên bà, cùng một địa chỉ cũ ở Bến Tre. Tôi khẽ siết chặt tấm ảnh, lòng dâng trào một cảm xúc khó gọi tên, vừa lạ lẫm, vừa gần gũi, như thể có một sợi dây vô hình kéo tôi về phía quê hương. Khi tôi quyết định thực hiện chuyến đi, chuyện ấy nhanh chóng lan khắp họ hàng ở Mỹ. Và chẳng bao lâu, từng người một tìm đến nhà tôi. Có người cau có, chỉ tay thẳng vào mặt tôi. Ở đó nghèo lắm, đầy rẫy cướp giật, bất công. Con có biết đi vào là rước họa không? Người khác thì gằn giọng. Con chọn sai thời điểm rồi. Việt Nam sắp đến ngày 30 tháng 4. Đối với chúng ta, đó là ngày quốc hận. Sao lại trở về đúng dịp đó? Những lời lẽ ấy như những mũi dao găm liên tiếp. Tôi ngồi nghe, lòng dậy sóng. Tôi hiểu họ nói từ nỗi sợ, từ những ký ức đau buồn họ mang theo suốt mấy chục năm. Nhưng với tôi, tất cả chỉ là những tiếng vọng của quá khứ. Một vài người còn châm chọc. Con ngây thơ quá, con không biết đâu. Ở đó dân bị áp bức, xã hội hỗn loạn. Ở Mỹ còn chưa đủ hay sao mà còn tìm về nơi ấy? Tôi chỉ mím môi. Trong tim, câu nói của bố trước lúc ra đi lại vang lên. Cùng với ánh mắt của bà nội trong tấm ảnh kia, chúng trở thành câu trả lời duy nhất. Tôi không còn quan tâm đến những lời hù dọa nữa. Mẹ tôi lặng lẽ ngồi ở một góc, nghe hết tất cả. Khi mọi người đã lần lượt bỏ về, bà đến gần, đặt tay lên vai tôi. Chỉ một câu ngắn gọn. Con hãy đi, mẹ tin con. Đôi mắt bà nhìn tôi, không còn sự sợ hãi, chỉ có sự tin tưởng. Trong khoảnh khắc ấy, tôi thấy mình không còn đơn độc. Tôi dành nhiều ngày chuẩn bị cho chuyến đi. Mỗi khi mở vali để sắp xếp đồ đạc, tôi lại mở cuốn sổ tay cũ, nhìn thật lâu vào tấm ảnh của bà nội. Tôi cố hình dung xem, sau bao năm tháng, liệu bà còn sống hay đã thành một phần ký ức xa mờ. Tôi tự hỏi, nếu bà còn sống, liệu bà có nhận ra đứa cháu trai này không? Ngày ra sân bay, tôi mang theo hành lý gọn nhẹ, nhưng trong lòng nặng trĩu. Hũ tro cốt của bố được tôi đặt cẩn thận bên trong vali, bọc nhiều lớp vải mềm. Cuốn sổ tay cũ và tấm ảnh bà nội tôi để trong túi áo, như một báu vật sát bên tim. Tôi đứng trước cổng lên máy bay, nhìn lại những người thân còn giữ nét mặt bất bình, rồi nhìn sang mẹ, bà chỉ khẽ gật đầu. Tôi ôm chặt lấy vali, hít một hơi thật sâu. Trong khoảnh khắc bước qua cửa kiểm soát, tôi biết mình đã chọn con đường không có lối quay lại. Tôi không chỉ mang theo di nguyện của cha, mà còn mang cả niềm tin rằng, ở phía bên kia đại dương, quê hương đang chờ tôi trở về. Máy bay hạ cánh xuống Tân Sơn Nhất vào một buổi sáng nắng gắt. Từ cửa kính, tôi nhìn thấy những dãy nhà san sát, những con đường như mắc cửi và những dòng xe cộ nối dài bất tận. Trái tim tôi đập nhanh hơn thường lệ. Lần đầu tiên trong đời, tôi đã đặt chân lên mảnh đất mà bao năm qua chỉ nhìn thấy qua màn hình máy tính, qua những mẩu chuyện chắp vá từ người lớn và qua tấm ảnh cũ kỹ của bà nội. Tôi không vội vã về Bến Tre. Tôi quyết định sẽ ở lại Sài Gòn một tuần, như một cách để hít thở thật sâu, để cảm nhận nhịp sống nơi đây trước khi đưa bố về với đất mẹ. Ngày đầu tiên, tôi lang thang dọc những con đường đầy bóng cây. Mùi cà phê sữa đá lan tỏa khắp nơi. Tôi chọn một quán cà phê nhỏ bên vỉa hè, ngồi xuống chiếc ghế nhựa thấp lè tè, nhấp từng ngụm đắng ngọt. Ngay bên cạnh, một bác bán hàng rong rao to, tiếng rao vang vọng hòa vào tiếng xe cộ, vào tiếng cười nói rộn rã. Tôi ngồi đó, lắng nghe mọi âm thanh xung quanh, vừa lạ lẫm vừa thân quen, như thể những giai điệu này vốn đã nằm đâu đó trong ký ức của tôi từ lâu. Chiều đến, tôi bước chân ra phố đi bộ Nguyễn Huệ, ánh đèn rực rỡ phủ khắp con đường. Các gia đình nắm tay nhau, trẻ con cười vang, những cặp đôi trẻ nắm tay đi dạo, các bạn trẻ chơi đàn, nhảy múa, ca hát giữa quảng trường. Tôi lặng lẽ hòa vào dòng người, để mặc cho tiếng nhạc, tiếng cười bao trùm lấy mình. Tôi bỗng nghĩ đến những lời cay nghiệt mà tôi từng nghe trong cộng đồng người Việt ở Mỹ. Bao nhiêu năm qua, tôi chỉ biết đến một Việt Nam của chiến tranh, nghèo đói và bóng tối. Nhưng giờ đây, ngay trước mắt tôi là một Việt Nam đầy sức sống, tràn ngập nụ cười và niềm vui.
Một buổi sáng khác, tôi quyết định không đi đâu xa. Tôi tản bộ qua những con hẻm nhỏ. Ở đó, tôi thấy mấy cô bán xôi cười rạng rỡ, mời tôi lại gần. Một bác xe ôm lớn tuổi thấy tôi lúng túng đã tự động đứng lên, nhiệt tình chỉ cho tôi đường đi mà chẳng hề khó chịu. Thậm chí có người còn dúi vào tay tôi trái xoài, nói: "Ăn đi con, cho biết xoài miền Nam." Tôi cười ngượng, cảm giác như một đứa trẻ được dỗ dành. Ở Mỹ, có khi tôi bước qua bao người mà chẳng ai thèm ngoái nhìn. Ở đây, dù là một người xa lạ, tôi lại thấy mình được đón nhận. Ngày qua ngày, tôi lặng lẽ gom góp những mảnh ký ức mới, mùi khói bếp lan ra từ những xe bắp nướng ban đêm, tiếng còi xe hỗn loạn nhưng lại có trật tự riêng, tiếng cười rộn rã từ quán nhậu vỉa hè, hay cảnh những cụ già thong thả tập dưỡng sinh trong công viên buổi sáng. Mỗi khoảnh khắc như một mảnh ghép, bù đắp cho khoảng trống mà tuổi thơ tôi đã bỏ lỡ. Rồi ngày 30 tháng 4 đến gần, tôi không biết mình sẽ cảm thấy thế nào khi đối diện với dịp kỷ niệm mà ở Mỹ, bao năm qua, tôi nghe nhắc đến như một vết thương không bao giờ lành. Sáng hôm ấy, tôi ra đường từ rất sớm. Sài Gòn bừng dậy trong sắc đỏ của cờ và biểu ngữ. Khắp các ngã đường, người người chen nhau, ai cũng háo hức. Những đoàn xe diễu hành chậm rãi tiến qua, cờ bay phấp phới. Trẻ con ngồi trên vai bố mẹ, vẫy tay reo hò khi thấy những đoàn quân đi qua trong tiếng nhạc rộn ràng. Tôi đứng giữa biển người, ngước nhìn những dải cờ đỏ rực trên cao. Xung quanh tôi, mọi người không phân biệt già trẻ, không phân biệt quá khứ ai ở bên nào, chỉ có niềm vui chung đang lan tỏa. Tôi nhìn thấy những người lính mặc quân phục cười bắt tay những người dân bình thường, ôm nhau thật chặt, cùng hát vang những bài ca hòa bình. Khoảnh khắc đó khiến tôi lặng người. Tôi như được chứng kiến một sự thật khác hẳn với những gì tôi từng nghe. Không có sự căm thù nào hiện diện trên những gương mặt ấy, chỉ có niềm tự hào và hạnh phúc. Tôi bỗng thấy rõ ràng hơn, quê hương không hề u ám như những lời kể ám ảnh tuổi thơ tôi. Quê hương ở đây, sống động và tràn đầy sức sống. Quê hương là những con người bình dị mà tôi vừa gặp trên đường, là nụ cười hiền hậu của những người xa lạ, là sự gắn kết vô hình giữa những con người cùng chia sẻ một mạch nguồn. Tối hôm đó, tôi trở lại bên bờ sông, gió thổi mát rượi, đèn trên cầu lấp lánh. Tôi ngồi xuống, ôm chặt chiếc túi chứa hũ tro cốt của bố. Trong đầu tôi vang vọng lại câu nói cuối cùng của ông: bố muốn được yên nghỉ trên đất Bến Tre. Tôi nhìn dòng sông cuộn chảy, lòng trào dâng một cảm giác kỳ lạ, nỗi sợ về quê hương dường như đang tan biến, nhường chỗ cho một sự thân thuộc mà tôi chưa từng nghĩ tới. Tôi thầm thì trong gió: bố ơi, con đã về rồi. Đây chính là mảnh đất của mình. Và lần đầu tiên trong nhiều năm, tôi mỉm cười khi nhắc tới Việt Nam. Sau những ngày ở Sài Gòn, khi những tiếng kèn diễu hành và sắc đỏ của ngày lễ kỷ niệm giải phóng miền Nam dần lắng xuống, tôi biết đã đến lúc phải lên đường. Từ bây giờ, mỗi bước đi của tôi không còn chỉ là để thỏa mãn sự tò mò, mà là để hoàn thành lời hứa cuối cùng với bố, đưa ông trở về Bến Tre, nơi chôn nhau cắt rốn của bà nội. Chuyến xe khách nhỏ đưa tôi rời Sài Gòn, lăn bánh qua những cánh đồng mênh mông, qua những cây cầu bắc ngang dòng kênh xanh thẳm. Tôi ngồi bên cửa sổ, ôm chặt chiếc ba lô có chứa hũ tro cốt của bố. Ngoài kia, hàng dừa nối dài tận chân trời, những tàu lá đong đưa trong gió, phản chiếu xuống mặt nước lấp loáng ánh nắng. Cảnh vật ấy khiến tôi vừa xúc động, vừa thấy lòng mình trào dâng một cảm giác kỳ lạ, như thể tôi đang trở về nhà, dù đây là lần đầu tiên tôi đặt chân đến mảnh đất này. Trong cuốn sổ tay cũ kỹ mà bố để lại, tôi đã đọc đi đọc lại dòng chữ bằng bút mực xanh nhạt, nghiêng nghiêng, Nguyễn Thị Hạnh, xã Mỹ Thạnh, Bến Tre. Bên cạnh đó là tấm ảnh bà nội hồi trẻ, nụ cười của bà hiền đến mức chỉ cần nhìn thôi, tôi đã thấy một niềm bình yên không sao tả xiết. Tấm ảnh đã sờn, nhưng đôi mắt trong tấm hình vẫn như đang nhìn thẳng vào tôi, dịu dàng và ấm áp. Có lẽ đó chính là thứ khiến tôi kiên định hơn, dù không biết con đường phía trước có đưa mình đến gặp bà hay không. Khi tới Bến Tre, tôi thuê một chiếc xe máy cũ và bắt đầu hành trình tìm kiếm. Đường làng quanh co nhỏ hẹp, đôi khi chỉ vừa một bánh xe lăn qua. Hai bên là những rặng dừa nghiêng bóng xuống dòng nước mát lành. Cảnh sắc nơi đây thật khác xa với hình ảnh đầy hàn học mà tôi từng nghe ở cộng đồng người lớn tuổi bên Mỹ. Tôi tìm đến địa chỉ trong cuốn sổ tay, nhưng tất cả đã đổi thay. Ngôi nhà cũ được nhắc đến chẳng còn, thay vào đó là một ngôi nhà mới xây với lớp sơn trắng sáng loáng. Tôi gõ cửa, một người phụ nữ lớn tuổi bước ra. Tôi đưa tấm ảnh của bà nội cho bà xem, ánh mắt bà thoáng bối rối, rồi chậm rãi lắc đầu. Lâu lắm rồi,
tôi không còn nhớ rõ, nhưng hình như gia đình này đi đâu đó, chẳng ai biết nữa. Tôi tiếp tục đi khắp nơi. Có ngày tôi lạc vào những con đường đất đỏ, hai bên là đồng lúa xanh rì, trẻ con chạy chân đất cười đùa. Tôi dừng lại ở một quán nước nhỏ bên bờ sông, hỏi chuyện một cụ già tóc bạc phơ. Cụ nhìn bức ảnh thật lâu, đôi mắt đục ngầu thoáng ánh lên chút ký ức mơ hồ. À, hình như tôi từng thấy cô gái này hồi trẻ. Nhà đó ngày xưa, nhưng giờ thì không còn ai ở. Cũng chẳng biết bà ấy đi đâu. Ngày này qua ngày khác, tôi rong ruổi, hỏi thăm hết thôn này sang thôn khác. Có người chỉ đường cho tôi với ánh mắt thương cảm, có người kể những mẩu chuyện không đầu không cuối, có người im lặng, lắc đầu, như sợ chạm vào một vết thương xưa. Một tháng trôi qua, hy vọng của tôi cứ dần mờ nhạt, như làn khói hương tan vào không trung. Trong những ngày bế tắc ấy, tôi đem chuyện tâm sự với vị sư, trụ trì ngôi chùa nhỏ mà tôi hay ghé. Thầy lắng nghe, ánh mắt hiền từ, rồi bảo: con đã đi một quãng đường dài để tìm lại cội nguồn. Nếu hôm nay con chưa tìm được bà, thì cũng đừng buồn. Bởi con có một nơi thiêng liêng, lúc nào cũng mở rộng cửa để đón cha con trở về. Nghe vậy, tôi lặng người. Thầy đưa tôi ra phía sau chùa. Ở đó, tôi thấy những dãy tháp cốt xếp ngay ngắn, xung quanh là hoa sứ nở trắng, hương thơm ngào ngạt. Tiếng chuông chùa vang vọng trong không gian yên bình, hòa cùng tiếng chim ríu rít trên những ngọn dừa cao. Tôi bế hũ tro cốt của bố, bước chậm rãi trên con đường lát gạch dẫn vào khu thờ. Mỗi bước đi như mang nặng cả một đời người, cả một lời hứa. Khi đến trước gian thờ Phật, tôi cúi đầu chào. Sư thầy gật đầu, khẽ đưa tay chỉ về ngôi tháp nhỏ mới xây dựng. Tôi đặt hũ tro cốt của bố vào đó, cẩn thận như sợ đánh thức ông. Ngọn nhang trên tay tôi cháy đỏ, khói mỏng manh cuộn lên, hòa vào ánh sáng chiều vàng rực. Tôi quỳ xuống, chắp tay mắt nhòe đi. Trong khoảnh khắc ấy, tôi thì thầm, như nói với cả đất trời: bố ơi, con đã đưa bố trở về. Có thể con chưa tìm được bà nội, nhưng từ hôm nay, bố đã được nằm lại trên mảnh đất Bến Tre. Bố không còn phải mang cái bóng của một kẻ mất gốc nữa. Rời khỏi ngôi chùa nhỏ bên dòng Cổ Chiên, tôi đứng lặng rất lâu trước gió. Bầu trời chiều ngả vàng, từng hàng dừa nghiêng mình soi bóng xuống mặt nước đang lấp lánh. Tôi bỗng có cảm giác như nơi này đã quen thuộc với mình từ lâu, dù thực ra đây mới là lần đầu tôi đặt chân đến. Trong túi áo, tấm ảnh cũ của bà nội khẽ rung lên theo nhịp tim, như một lời nhắc nhở rằng hành trình của tôi vẫn còn ở phía trước. Tôi không trở về Mỹ ngay. Tôi nghĩ nếu đã về đến đây, tôi không thể chỉ dừng lại ở việc hoàn thành một nửa di nguyện của bố. Tôi phải đi tiếp, phải nhìn tận mắt mảnh đất mà ông từng gọi là quê hương, nơi từng là nguồn gốc, là cội rễ của chính tôi. Vậy là tôi bắt đầu những ngày rong ruổi khắp Việt Nam. Tôi ra Hà Nội, đi giữa lòng phố cổ với những ngôi nhà mái ngói nhuốm màu thời gian, nghe tiếng dao ai, sôi nóng đây vang vọng trong buổi sáng tinh mơ. Tôi ghé thăm Hồ Gươm khi sương còn phủ mờ, nhìn từng cặp vợ chồng già thong thả tập dưỡng sinh, từng nhóm học sinh mặc đồng phục cười đùa trên vỉa hè. Trong những khoảnh khắc ấy, tôi thấy mình không còn là kẻ lạc lõng. Tôi thấy một nhịp sống rất thật, gần gũi, như thể tôi đã từng là một phần của nó từ kiếp nào. Rồi tôi xuôi về miền Trung. Nắng ở đây gắt gỏng hơn, gió Lào thổi khô môi, nhưng những người dân nơi này lại khiến tôi ấm lòng. Tôi nhớ mãi một lần dừng chân ở một quán nước nhỏ bên đường quốc lộ. Bà cụ chủ quán thấy tôi lóng ngóng gọi bằng giọng Mỹ và tiếng Việt liền cười. Con cứ từ từ nói chậm thôi, bà hiểu hết mà. Một ly nước chè xanh được đặt xuống bàn, mùi thơm ngai ngái, vị chát dịu ngọt dần nơi đầu lưỡi. Tôi bất giác nhớ lại những lời cay đắng từng nghe ở Mỹ. Nhưng trước mặt tôi lúc này là một nụ cười hiền hậu, một tấm lòng rộng mở. Cuối cùng, tôi trở lại miền Tây. Ngồi trên chiếc xuồng nhỏ, tôi để gió lùa qua tóc, ngắm nhìn những vườn dừa trải dài. Có khi tôi dừng lại ở một bến sông lặng lẽ, nghe tiếng chim kêu, tiếng mái chèo khua nhịp và tự hỏi liệu bà nội có từng ngồi trên chính con thuyền này, nhìn dòng sông này mà mơ về tự do. Suốt một tháng tìm kiếm, tôi đi qua hàng chục xóm làng, gặp biết bao người. Có cụ già đã mờ mắt khi nhìn tấm ảnh của bà nội thì khẽ lắc đầu, chỉ còn nhớ mang máng rằng ngày xưa có một người phụ nữ như thế. Có người lại kể rằng sau năm 1975, nhiều gia đình tan tác, chẳng ai rõ tung tích ai. Tôi nghe, tôi ghi chép, tôi chờ đợi một tia hy vọng, nhưng ngày qua ngày, manh mối vẫn mờ mịt như làn sương phủ trên rặng dừa sáng sớm. Trong những buổi chiều mỏi mệt, tôi lại tìm về ngôi chùa nhỏ ven sông, nơi tôi đã gửi tro cốt của bố.
Tôi thường ngồi trên bậc thềm, ngước nhìn tượng Phật từ bi tỏa sáng trong ánh hoàng hôn. Có hôm, sư thầy đến ngồi bên tôi, giọng trầm ấm vang lên giữa tiếng chuông chùa. Con đã đi rất xa để tìm, nhưng đôi khi điều mình cần không phải là kết quả, mà là hành trình. Quê hương không bao giờ mất, chỉ có con người mới tự quay lưng. Tôi gật đầu, lòng chợt nhẹ nhõm. Tôi biết mình chưa tìm thấy bà nội, nhưng ít nhất tôi đã hoàn thành một phần lời hứa với bố. Ông đã được trở về với mảnh đất nơi mẹ ông từng sinh ra. Và tôi cũng đã tìm được một điều mà suốt bao năm qua mình vẫn thiếu, cảm giác thuộc về. Việt Nam không còn là một khái niệm mơ hồ trong trí tưởng tượng của tôi nữa. Nó hiện hữu ngay trước mắt, trong từng con đường rợp bóng cây, trong nụ cười của những người xa lạ, trong tiếng giao đêm, tiếng chuông chùa ngân và trong ánh mắt lấp lánh của những đứa trẻ hồn nhiên. Tôi biết hành trình tìm kiếm bà nội vẫn còn dài. Tôi không chắc ngày mai sẽ ra sao, không biết liệu có một phép màu nào xảy đến. Nhưng tôi tin, chỉ cần còn giữ niềm hy vọng, còn bước tiếp, thì một ngày nào đó tôi sẽ được nhìn thấy bà. Và khi ấy, tôi sẽ có thể đứng giữa đất Bến Tre, ôm bà vào lòng và nói thật dõng dạc, tôi là người Việt, sinh ra và lớn lên ở Mỹ. Đây là câu chuyện của tôi, một hành trình đi tìm quê hương, đi tìm tình người và cũng là đi tìm chính mình. Tôi tin rằng ai trong chúng ta cũng từng ít nhất một lần tự hỏi mình thuộc về đâu. Nếu bạn đã nghe đến đây, tôi mong bạn dành một giây để suy ngẫm quê hương với bạn có ý nghĩa như thế nào. Và nếu câu chuyện này chạm đến bạn, hãy để lại một bình luận, chia sẻ suy nghĩ của mình và đừng quên đăng ký kênh Kể Chuyện Xuyên Việt để đồng hành cùng tôi trên chặng đường tiếp theo. Biết đâu, với một chút may mắn từ lời cầu chúc của các bạn, một ngày nào đó tôi sẽ thật sự tìm thấy bà nội.